16 cân. Mai đi làm lại đấy với em nhé. Tiền thầy nó cũng có phải là nước đây là Chị đi nhé. vòng lót cùng thấy anh
ơi. Anh mang cái tủ lạnh về cho em. Cái gì đây anh? Tủ lạnh để đựng đồ ấy. Lạnh á? Ừ. Có nặng không? Đấy nặng đấy. Nặng đấy. Anh Để đâu được? để vào đây cho nó dính đây. Chặt nhé. Vâng, để em giữ. Đợt trước là anh về ăn cá cái gì ấy, em có chỗ để ấy. Em mang cái tủ lạnh về cho em đựng đồ, đựng thịt các thứ. Để xuống đất đi. Ừ. À, đi vậy. Cái này anh lấy dây bụng cui về à? Ừ, gùi Nặng suốt lắm. hết bài. Là anh lấy dây cui. Đây, gùi nặng lắm. À, Cởi ra. đây này 6-7 cân đấy. Vâng. Anh sao không gọi cho em đi hộ anh lấy lên? Anh chở xe đến dưới này rồi. Anh gùi bỏ vào đây này. Vâng. Dạo này có đồ à? Đồ thức ăn để em ăn thích. Thịt lợn. Anh muốn thịt lợn. Để em Đây một tí cắt như vậy. Cắt để em quét cái này. trước vào đây để em không có chỗ để đồ thức ăn. Có phải lấy cái vật tầm vắn gì keo không? Chắc không cần đâu, nó có cái miếng lót ở dưới rồi. Vâng. Đấy, coi nào. Cắn điện vào. Ra được không? Cắn điện vào thế nhá. Có điện này. Để có ít thịt mà chị ăn. Anh sử dụng, em sử dụng nhé. Đây, cái số này nó có từng số là số 1, số 2, số 3 này có từng mức. Nếu mà mùa đông thì em dặn để số 1, số 2. Còn mùa hè thì em bạn đến tận số 4, số 5. Vâng. Đây bây giờ là mức số 5 ạ. Bây giờ là mức số 5. Vâng. Bây giờ em khi nào em có đồ thức ăn gì ấy, em cứ vứt vào đây. Còn ở trên này là từ bên đông nhá. Ở bên dưới là bên mát nhá. Có thức ăn rau xanh các thứ em đựng vào đây, còn thịt các thứ em đựng vào ở đông này. Thịt các thứ để nước làm đông cái gì mình đựng ở trên này. Để làm đông. Thịt lợn. Tủ bảo quản thức ăn. Cảm ơn anh nhé. Có gì? Em ở trên này không nghĩ đến để mua cái tủ lạnh để mua đựng đồ nữa anh. Nó anh về đến đây thấy em toàn đựng đồ vào trong tủ bát này. Vâng, thức ăn các thứ em không ăn Ở được. đây nó hồi thiêu ấy. Không ăn. Em mua cái tủ lạnh của em. Có nước uống không? Có anh ạ. Đây, ở bên kia. Trời nóng quá, hôm nay sáng nay em đi
vặt ít lá để đi bán. nước này. Bây giờ hết mất rồi. Quạt. Dây Chỗ này này- thì anh cầm về nhé. Ừ. Hai con chó này cũng lớn rồi nhỉ. Chó lớn được tí rồi anh ạ. Nó chưa lớn. Bây giờ hết mất rồi. Em làm gì làm cũng làm thế này. Vâng, em vừa đi trồng chuối này. Mấy cây chuối thì góp được kia. Vâng. Hôm nay mà trồng được thế thì sau này làm cái gì cũng không được. Em bảo đi đào một ít nữa để trồng lấy đi sữa cho tốt. Nhưng mà chưa. Còn chuối thì phải đào. Cái gì cũng làm cả nhà anh thì Trời mưa đó anh ạ, trời nắng quá nó trồng vào tốt đấy. là tình yêu đấy. Trời mưa. Cái hoa này em trồng cũng đẹp nhỉ. Vâng, hoa này cứ đến là 10 giờ là nó bắt đầu nở, rồi đẹp lắm anh ạ. Cây này hoa đẹp. Vâng, cây này hoa đẹp. Đúng đấy đấy. Vâng. Nước em đun xong em để vào đựng. Anh uống. Vâng, anh uống. Ăn được quá. Anh uống thì tôi chán nặng quá. Từ dưới cây lên mệt đấy. Vâng, có cái dốc nhỏ nhỏ. Vâng. Không có xe máy, không có xe đi về đến đây. Trời mưa đường. Cái đường này hỏng hết. Vâng. Nếu không xe máy đi vào đến tận đây. Xe máy vào tận đây thì dưới là đường nước trôi bận hỏng hết. Vâng. Em Dạ. chắc anh sẽ phải về. Việc nhiều quá. Thế bây giờ đến đây rồi trưa rồi em ăn cơm. Anh về chiều còn có việc. Anh về nhé. Có gì bây giờ em cứ biết sử dụng nó, có mua thức các thứ kiểu mẹ gà các thứ này em cứ cho vào đấy. Nhưng anh về nhá. Thế anh lần sau đến thì với em ăn cơm ở đây nhé. Được rồi. Anh có việc bận gì hả? Vâng. Anh về nhé. Anh về nhá. Vâng, thế anh về nhé. Có gì cứ gọi anh nhé.